Anh tên là Trần Đại Tráng, bất ngờ xuyên không đến thập niên 60, thời đại mà ai cũng không đủ ăn. Cha bỏ nhà đi hơn 10 năm. Cậu ấy 16 tuổi, được muôn vàn sủng ái, đến nước rửa chân cũng không có, cả ngày không có việc gì làm. Thực chất là một kẻ lười biếng. Chưa kịp để Trần Đại Tráng sắp xếp lại suy nghĩ, hai dòng ký ức đã dung hợp trong nháy mắt. Đầu óc một trận choáng váng. Trời à, đã đến rồi thì cứ yên phận thôi. Phát hiện cảm xúc của ký chủ biến động quá lớn. Hộp mù hôm nay đã được kích hoạt. Có cho phép mở không? Mở. Mau mở đi. Chúc mừng ký chủ nhận được 30 cái đùi vịt kho. Có thể tự mình lấy ra từ trong không gian. Đùi vịt kho, tốt quá rồi. Cuối cùng cũng có thể lấp đầy cái bụng lép kẹp của mình rồi. Trần Đại Tráng lấy một chiếc đùi vịt kho từ không gian ra. Vừa chuẩn bị cắn một miếng thì nhìn thấy em gái đang ngủ bên cạnh. Sắc mặt dần trở nên tái nhợt. Em Bảy, mau tỉnh dậy đi. Anh Sáu cho em đồ ngon này. Đại Tráng nhẹ nhàng lay cổ tay em gái. Bữa tối nó còn chưa ăn no. Huống chi là em gái, giờ chắc chắn con bé đang đói. Anh Sáu, sao vậy à? Trần Lập dụi mắt. Nhưng giây tiếp theo, cô bé cảm nhận được cơn đói từ bụng mình truyền đến. Cho em đùi vịt kho này. Mau ăn đi. Đùi vịt kho, không được. Anh Sáu, đồ ngon thế này anh nên ăn đi. Anh còn, em ăn mau đi. Nghe thấy không? Không thì lát nữa anh giận đó. Nghe lời của Đại Tráng, Trần Lập vô cùng kinh ngạc. Dưới sự ảnh hưởng của mẹ, đồ ăn ngon trong nhà đều trở thành thứ mà Đại Tráng nên ăn. Ngửi thấy mùi thơm của đùi vịt kho, Trần Lập vẫn không nhịn được mà nuốt nước bọt. Được, em ăn ngay đây. Anh Sáu đừng giận. Trần Lập cầm chiếc đùi vịt kho rồi ăn từng miếng lớn. Trong lúc em gái không để ý, Trần Đại Tráng lại lấy ra một cái đùi vịt kho từ không gian hệ thống. Lúc này, Trần Lập lại đưa cái đùi vịt kho mình đã ăn ngày mồng 1 tháng 3 cho Trần Đại Tráng. Anh Sáu, em ăn rồi. Phần còn lại cho anh ăn đi. Em Bảy, anh vẫn còn đây. Em cứ ngoan ngoãn, ăn hết đi. Phần của chị Tư, chị Năm và cả mẹ nữa, anh cũng còn đây. Mau ăn đi. Trần Lập đột nhiên phát hiện ra anh Sáu hôm nay hình như có chút khác lạ. Là một cặp song sinh long phụng sống cùng nhau mỗi ngày. Cô tự cho rằng sự hiểu biết của mình về Đại Tráng thậm chí còn hơn cả mẹ. Sáng sớm hôm sau, bên tai Đại Tráng vang lên tiếng của em gái. Anh Sáu, dậy đi, mẹ gọi anh ăn cơm kìa. Trần Đại Tráng liền thức dậy rời khỏi phòng. Thì nhìn thấy Khương Thúy Hoa bưng một chậu cháo rau dại từ trong bếp đi ra. Phía sau là chị Tư Trần Mai và chị Năm Trần Tiểu Linh. Mẹ, chị Tư, chị Năm, mê mừng, Đại Tráng, mau lại đây ăn cơm. Anh Sáu đánh răng. Lúc này, Trần Lập cầm đồ vật đến trước mặt Trần Đại Tráng. Cậu nhìn cái được gọi là bàn chải đánh răng, lâm vào trầm tư sâu sắc. Đợi chút, em gái. Em cứ ngồi đi, anh đi lấy thứ này. Trần Đại Tráng lập tức đứng dậy đi về phòng mình. Chắc chắn không có ai đi theo. Cậu lấy ra 5 cái đùi vịt kho từ không gian hệ thống. Quay lại bên bàn trong sân nhỏ, Trần Đại Tráng nhân lúc mọi người không để ý, đặt vào bát của mỗi người một cái đùi vịt. Cái này ở đâu ra vậy Tráng? Con không phải đã làm chuyện gì không nên làm đấy chứ? Mẹ yên tâm đi ạ. Cái này là hôm qua con lấy từ chỗ bạn học trên thành phố. Mẹ cứ yên tâm ăn đi. Thật đó, mẹ không mong con có tiền đồ gì cả. Nhưng tuyệt đối đừng làm chuyện dại dột nhé. Chỉ cần con còn ở đây một ngày, thì nhất định sẽ có miếng ăn cho mẹ. Mẹ yên tâm đi, con nhất định sẽ không làm chuyện đó đâu. Khương Thúy Hoa sau khi biết được nguồn gốc của cái đùi vịt, trái tim đang lo lắng cũng được đặt xuống. Con trai bà lúc này còn có thể kiếm được thịt để ăn, cũng coi như là có bản lĩnh. Mấy thứ này nếu bị người khác nhìn thấy, chẳng biết họ sẽ nói xấu nhà mình thế nào đâu. Biết rồi. Nhìn mẹ làm gì, mau ăn đi. Tất cả hãy nhớ đến lòng tốt của em trai các con. Trần Đại Tráng nghe xong lời của Khương Thúy Hoa, khóe mắt bất giác ươn ướt. Điều này càng khiến cậu cảm thấy trước đây thực sự có lỗi với mẹ mình. Sau bữa sáng, Khương Thúy Hoa dẫn Trần Mai và Trần Tiểu Linh đi thượng cung. Trần Đại Tráng ăn no xong liền ngồi trên chiếc ghế đầu nhỏ, vẫy tay, nghĩ xem lát nữa mình sẽ làm gì. Đi lông bông ngoài đường chắc chắn không được. Trình độ học vấn trong ký ức của cậu thế nào cũng là cao đẳng. Suy nghĩ duy nhất của cậu bây giờ là để người nhà được ăn no trước đã, sau đó mới tính chuyện khác. Em gái, anh ra ngoài đây. Lúc em đi đào rau dại thì cẩn thận một chút nhé. Trần Đại Tráng bước ra khỏi cổng, đi thẳng vào thành phố. 3 tiếng đồng hồ, trên đường đi nắng gắt như thiêu. Trần Đại Tráng mồ hôi đầm đìa vì nắng, cuối cùng cũng đã đến nơi. Trong đầu cậu hồi tưởng lại vị trí của chợ đen. Cứ đi một lúc lại thấy một con hẻm nhỏ. Hai bên đường không ít người che mặt, bày hàng rong bán đồ. Rất nhanh, cậu liền để mắt đến một người đàn ông đang mua thỏ rừng, trông người sạch sẽ. Đại Tráng đảo mắt một vòng, sắp lại gần quầy bán thỏ rừng. Tốt thật, 5 cân. Tính anh 4 đồng thế nào? Mê mơ, đắt rồi. Con thỏ rừng này của anh còn cả lông lẫn xương. Tối đa 3 đồng thôi. Con thỏ 5 cân mà anh tính tôi 4 đồng.
đã bằng giá thịt lợn rồi. Chà, không thể nói như vậy được. Anh cũng biết tình hình bây giờ thế nào rồi đấy. Thịt lợn là phải cần tem phiếu, còn chưa chắc đã mua được. 4 đồng, không mặc cả. Anh xem bộ đồ này của anh sáng sủa biết bao. Thân phận chắc chắn không tầm thường. Đừng so đo với tôi mấy hào lẹ làm gì, được chứ? 4 đồng thì 4 đồng thôi. Người đàn ông cũng không còn cách nào khác. Anh ta đi làm muộn ở cơ quan thì không sao, nhưng trong nhà đã gần nửa tháng rồi không có thịt ăn. Giao dịch xong, người đàn ông xách theo con thỏ rừng vừa chuẩn bị rời đi. Trần Đại Tráng liền lập tức tiến lên. Này, đại ca, đợi một chút. Này, anh bạn ơi, người đàn ông bị tiếng hét to như bò giống làm cho giật mình. Trần Đại Tráng tiến lên vỗ nhẹ vào vai anh ta. Đại ca, anh có muốn đùi vịt kho không? Anh ngửi thử xem, đảm bảo ngon. Người đàn ông mặc đồ Trung Sơn, ngửi đùi vịt kho trong tay Trần Đại Tráng. Đùi vịt kho, cậu có bao nhiêu cái? Con 9 cái. Thế nào hả chú? Đùi vịt của tôi không chỉ ngửi thấy thơm đâu, ăn vào còn thơm hơn nữa. Tôi lấy hết. Giá cả thế nào? Nếu lấy 10 cái, tôi tính cho anh 7 đồng. 7 đồng đắt quá. Tôi chỉ có thể trả 6 đồng thôi. Tôi lấy hết đó. Được thôi. Anh đợi chút, tôi đi lấy cho anh ngay. Đại Tráng mắt sáng lên, không chút do dự, lách người vào con hẻm bên cạnh. Lặng lẽ, lấy ra 10 cái đùi vịt kho từ không gian hệ thống. Sau khi hoàn thành giao dịch, Đại Tráng nhìn ngó xung quanh chợ đen. Lại mua thêm 3 cân bột mì từ tay người khác, cùng các loại tem phiếu. Ra khỏi chợ đen, Trần Đại Tráng bỏ túi vải đựng 3 cân bột mì vào không gian hệ thống. Sau đó đến cửa hàng bách hóa. Chị ơi, cho em 5 cái bàn chải đánh răng, 1 cục xà phòng thơm và cả kem đánh răng nữa. He, cậu em này miệng ngọt thật đấy. Chị lấy cho em ngay đây. Chị gái đang cắn hạt dưa nghe thấy lời của Trần Đại Tráng, lập tức cười tê tét, liền quay người lại, đặt những thứ Trần Đại Tráng cần lên quầy. Em trai, đây là đồ của em. Tổng cộng là 1 đồng 9 hào 7 xu. Chắc là cần tem phiếu đúng không chị? Em có tem phiếu đây ạ. Cảm ơn chị. Em trai đi cẩn thận nhé. Sau khi ra khỏi cửa hàng bách hóa, anh đi về phía cổng thành. Đi ngang qua hợp tác xã Trần Đại Tráng lại tiêu thêm 7 hào, mua 2 hộp thuốc lá Đại Tiền Môn, đi bộ tròn 3 tiếng đồng hồ. Cậu mới đi đến cổng làng, nhìn xung quanh một lượt, chắc chắn không có ai. Cậu lấy 3 cân bột mì trắng trong không gian hệ thống, 5 cái bàn chải đánh răng, 1 bánh xà phòng thơm, 1 cân đường trắng, 2 hộp thuốc lá Đại Tiền Môn ra rồi cho vào bao tải. Lúc này mới nhanh chóng chạy về nhà mình. Đại Tráng, mau qua đây ăn cơm. Con chạy đi đâu vậy? Mồ hôi mồ kê nhễ nhại thế này. Hi, mẹ, con lên phố. Con còn kiếm được ít lương thực tinh về đây. Cái gì? Con kiếm được lương thực tinh về á? Thằng nhóc này, mấy thứ này con lấy ở đâu ra vậy? Mấy thứ này đều là con mua ở cửa hàng bách hóa trên phố. Tiền này là do con bán đùi vịt kho ở chợ đen mà có. Chợ đen nào? Thằng nhóc này, con điên rồi phải không? Lại còn dám đi chợ đen, cái gan của con càng ngày càng lớn rồi. Lần sau có phải là định lên trời luôn không hả? Mẹ, nhẹ tay thôi. Chẳng phải con kiếm chút tiền để cải thiện bữa ăn cho cả nhà sao? Cải thiện cái gì mà cải thiện, nếu như con bị bắt đi, con bảo cả nhà phải làm sao? Không đi nữa, con thật sự không đi nữa. Con đảm bảo, giờ mẹ có thể buông tay ra được rồi chứ? Hừ, mấy thứ này mẹ cất đi cho con. Mẹ, thế không được đâu. Con đã tính cả rồi, bàn chải và xà phòng thơm hôm nay bắt đầu dùng. Bột mì trắng và kẹo đường cũng bắt đầu ăn. Ăn, đây là lương thực tinh đấy. Phải mang đi đổi. Ít nhất cũng đổi được 6 cân lương thực thô về. Con không quan tâm, ăn xong rồi tính. Khương Thúy Hoa cũng vậy, không biết phải làm sao với cậu con trai cưng này của mình. Hơn nữa đây là do nó mang về, nếu thật sự cất đi, lát nữa không biết lại quậy phá thế nào. Trần Mai, Trần Tiểu Linh, Trần Lập cầm bàn chải đánh răng mới và kẹo trong tay, ánh mắt tràn đầy niềm vui. Vốn tưởng bữa cơm này có thể trôi qua trong yên bình, nhưng Khương Thúy Hoa lại nghĩ đến lời nói trước đó của Trần Đại Tráng. Nó bán đùi vịt kho mà không nói bán được bao nhiêu tiền, cứ cảm thấy trên người Trần Đại Tráng chắc chắn vẫn còn tiền. Sau đó, Khương Thúy Hoa cười hì hì chia tay ra với Trần Đại Tráng. Đưa đây cho mẹ. À ha mẹ, con còn 2 hào rưỡi cho mẹ đây. Con ngoan, mẹ giữ cho con, đợi con lấy vợ rồi dùng. Ây, tôi no rồi, đi ngủ đây, ha. Sau bữa trưa, Trần Đại Tráng ngủ một giấc từ chiều đến tối. Sau khi ngủ dậy, Trần Đại Tráng mang đồ ra khỏi sân, mang đùi vịt kho cho nhà ông bà nội và bác cả. Còn để lại cho ông nội một bao thuốc Đại Tiền Môn. Nghe bà nội nói hoa màu năm nay, cây thì bị sâu ăn, cây thì lép hạt. Thời tiết ngày càng nóng, con sông nhỏ trong làng cũng sắp cạn rồi. Trong làng chuẩn bị từ phía sông lớn, đào một con mương. Về đến nhà ăn cơm tối xong, mai đến nửa đêm Trần Đại Tráng vẫn chưa ngủ được.
Qua không giờ, cuối cùng cũng chờ được hộp quà bí ẩn làm mới, mở hộp quà bí ẩn. Mở hộp quà bí ẩn thành công. Chúc mừng ký chủ nhận được gói quà săn bắn. Bao gồm bách khoa toàn thư săn bắn, súng trường Remington 700, súng lục kiểu 92, đạn tiêu chuẩn 7-62 và đạn 9mm, mỗi loại 200 viên. Ôi trời, không phải chứ? Hình như là Remington 700. Phải sau năm 62 mới được nghiên cứu chế tạo ra mà. Bây giờ của thực là đòn tấn công áp đảo. Với kiến thức kỹ năng săn bắn này, mình đã có thể được coi là một thợ săn thực thụ rồi. Ngay khoảnh khắc Trần Đại Tráng tiếp nhận kiến thức, trong phút chốc cậu thấy trời đất quay cuồng. Chưa kịp để cậu sắp xếp lại suy nghĩ, cả người đã ngã xuống giường ngủ thiếp đi. Sáng sớm hôm sau, Trần Đại Tráng vừa tỉnh dậy đã cảm thấy đau đầu. Sau khi xỏ giày vải vào, thì lại phát hiện cơ thể mình dường như nhẹ nhõm hơn nhiều. Giơ cánh tay lên xem thử, những đường cơ bắp mờ ảo thấp thoáng hiện ra. Bước ra khỏi phòng đi một vòng quanh sân, phát hiện trong nhà không có ai, xách theo cái cuốc nhỏ, liền đi về phía ngọn núi không xa. Dọc đường không thấy bóng người nào, nhưng lại thấy khá nhiều dấu vết của động vật, trong đó nhiều nhất lại là phân dê. He, nếu mà gặp được bầy dê, thì đúng là phát tài thật rồi. Trần Đại Tráng nhanh chân tiến về phía trước, nhưng dựa vào dấu chân mà xem, vẫn phải đi sâu vào trong núi thêm chút nữa, nhưng khả năng cao sẽ xuất hiện mãnh thú lớn. Remington 700 ngay lập tức cầm trong tay, lên đạn, chú ý mọi động tĩnh xung quanh. Lúc này, Trần Đại Tráng bỗng nhiên thấy ở phía xa có hai chấm đen đang lúc lắc, cứ như có người đang vẫy tay với cậu. Đại Tráng giơ súng lên, dùng ống ngắm trên súng để nhìn. Lại có hai sinh vật giống người đang vẫy tay với anh. Người đàn ông chỉ vì lên núi đi săn, lại vô tình nhìn thấy một cảnh tượng kỳ quái. Trần Đại Tráng bỗng nhìn thấy phía xa có hai chấm đen lắc lư qua lại giống như có người đang vẫy tay. Anh ta giơ súng lên, dùng kính ngắm để xem, lập tức khiến anh nổi da gà khắp người. Thứ trong ống ngắm căn bản không phải là người, mà là hai con gấu đen đang đứng thẳng, bắt chước con người vẫy tay. Trần Đại Tráng không hề do dự, ngay lập tức cất khẩu súng vào trong không gian hệ thống, lấy khẩu súng lục ra rồi chạy về hướng đã đi tới. Dù không cam tâm từ bỏ dấu vết của con dê, nhưng đối mặt với hai con gấu đen, để không bị thương là điều không thể. Vài phút sau, Trần Đại Tráng đột nhiên nghe thấy trong rừng có tiếng động vọng ra. Anh ta nhìn thấy một bầy sói hoang đang vây công một con khỉ khổng lồ. Trần Đại Tráng nấp sau gốc cây, kích động nhìn tất cả những điều này. Bây giờ anh không định ra tay, đợi cả hai bên đều bị thương. Cuối cùng sau khi con nai sừng tấm đá chớt vài con sói, nó cũng ngã xuống. Đúng lúc này một con sói xám có thân hình to lớn xuất hiện. He, đợi chính là mày đấy. Nằm xuống cho tao. Trần Đại Tráng nhắm súng vào con sói đầu đàn to lớn trong bầy sói, dứt khoát bóp cò. Bầy sói mất đi sói đầu đàn bắt đầu chạy tán loạn. Không đợi chúng có hành động gì, Trần Đại Tráng với thân pháp săn bắn cấp tối đa tiếp tục nổ súng. Lại có hai con sói xám ngã xuống. Trần Đại Tráng tiến lên trước, thu sói xám vào không gian. Thu hoạch được cả thảy 19 con sói xám. Nhóc con, sau này theo ta thì sao? Sau đó anh thăm dò đi 2 bước. Con nai sừng tấm nhỏ vậy mà lại đến trước mặt Trần Đại Tráng, còn húc nhẹ vào người cậu. He, Trần Đại Tráng trên đường xuống núi còn bắt được 2 con gà rừng. Khi Trần Đại Tráng về đến cổng làng, liền lập tức thu hút ánh nhìn của mọi người. Kia không phải là Đại Tráng sao? Cậu ta lên núi săn được con gì về thế kia? Sao trông hơi giống con nai thế nhỉ? Không thấy Đại Tráng còn cầm 2 con gà rừng trên tay à? Đi qua đó xem thử. Cứ tưởng thằng nhóc Đại Tráng không mang về được chứ. Trưởng thôn, cháu trai của ông không đơn giản đâu. Mấy con gà rừng này đều bị bắn trúng đầu. Chú Ái Quốc đừng qua đây. Con nai con này nhát gan lắm. Nếu nó chạy cháu không giữ được đâu. Không sao đâu Đại Tráng. Giữ không được cũng đừng hoảng, chú đây sẽ bắn chết nó. Cho cháu ăn thịt. Ha. He, bác đừng đùa nữa. Con hoãng non này cháu định nuôi nó. Hừ, được rồi. Đừng làm con hoãng con đó sợ chạy mất. Lát nữa chú Sáu sẽ trách chúng ta đấy. Đi lấy sợi dây thừng qua đây. Đại Tráng vừa tròng dây thừng lên đầu con hoãng con. Một giọng nữ lanh lảnh vang lên. Cái thằng nhóc thối này, gan càng ngày càng lớn rồi, dám một mình vào núi cơ à. Giây tiếp theo, tay của Trần Đại Tráng đã bị Khương Thúy Hoa véo chặt trong tay. Lần này bà ấy thật sự tức giận rồi. Mẹ, buông tay ra, đau quá, bao nhiêu người đang nhìn kìa. Mẹ giữ cho con chút thể diện được không? He, thằng nhóc này, chị dâu, chị đừng vội. Đại Tráng vừa từ trong núi về. Để tôi hỏi nó tình hình trong núi đã. Được rồi, đợi về nhà mẹ sẽ xử lý con. Đại Tráng, tình hình trong núi bây giờ thế nào? Có thấy con thú lớn nào không? Có à, chú Ái Quốc. Các chú vào núi phải cẩn thận một chút. Trong núi có 2 con gấu chó biết vẫy tay, còn hất ngã người nữa. Gì cơ? 2 con gấu chó? Cậu chạy vào núi sâu à? Chú Ái Quốc, em vốn dĩ là men theo dấu chân của một đàn dê mà vào đó. Đi được khoảng 1 tiếng thì thấy 2 con gấu chó. Ha, Đại Tráng, cậu có chắc đó là dấu chân dê không? Còn có cả phân dê, từng viên nhỏ. Đen xì.
giống như viên thuốc vậy. Trần Ái Quốc nói với mọi người. Dù sao chúng ta cũng hành động cùng nhau, ý kiến phải thống nhất. Có dê là tốt rồi. Vừa hay nhân lúc tu sửa mương máng, dọn dẹp đám thú hoang xung quanh. Lần này chúng ta sẽ đi xử lý bầy dê đó. Thằng nhóc khá lắm, thông tin cậu đưa rất hữu ích. Đợi chúng tôi về sẽ chia thêm cho cậu 1 cân thịt. Ha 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 ha, chú Ái Quốc. Về rồi hắn nói. Đối với lời của Trần Ái Quốc, Trần Đại Tráng lại không mấy để tâm, cũng không từ chối. Dù sao trong không gian hệ thống vẫn còn hơn 2.000 cân thịt. Dắt con nai sừng tấm nhỏ về nhà, Trần Đại Tráng buộc nó vào trong sân. Đại Tráng, con định làm gì với con non này? Bán đi hay là ăn thịt? Mẹ, con định nuôi nó. Mỗi ngày dắt nó ra ngoài ăn chút cỏ là được. Không khó nuôi đâu. Cũng được, đến lúc đó mấy mẹ con mình thay phiên nhau dắt nó ra ngoài ăn cỏ. Nuôi lớn rồi sẽ có nhiều thịt hơn, cũng bán được nhiều tiền hơn mà. Mẹ đừng mà, nhà ta đâu có thiếu chút thịt này. Con gà rừng này lát nữa còn hầm luôn. Em út, em gọi ông bà nội qua đây ăn cùng nhé. Lát nữa mang cho bác cả một ít thịt là được. Buổi chiều con có thể phải lên thành phố một chuyến. Ông nội, bà nội. Cháu lên núi bị thương rồi à? Dạ không đâu ông nội, cháu chỉ hơi mỏi chân thôi. Vậy thì tốt, thằng nhóc này, vào núi phải cẩn thận một chút. Tuyệt đối đừng lơ là bất cẩn. Cháu biết rồi ạ, ông nội, chú Ái Quốc họ lần này vào núi. Chắc là vì chuyện tu sửa mương máng phải không ạ? Đúng vậy, con mồi săn được thì chia 2 đến 8. Thợ săn của các thôn khác được chia 2 phần. Phần còn lại là của chúng ta. Nhưng mà trong thôn chúng ta, những ai biết bắn súng đều đi theo rồi. Chắc là cũng sẽ thu hoạch được chút gì đó. Cha con nghe bác cả nói, con trai bác ấy là Trần Trung cũng theo Ái Quốc vào rừng rồi. Với cái trình cá mờ của nó, bị thương một chút là biết điều ngay. Cháu ngoan, tình hình trong núi phức tạp lắm. Sau này đừng tự mình vào rừng nữa. Mẹ con còn đang ở nhà đợi con đó. Con nhớ rồi ạ, ông nội. Thập niên 60, người đàn ông để có thể lên núi săn bắn đã trực tiếp lấy ra xô gà rán gia đình từ không gian của mình. Chú Sáu có nhà không à? Mê mơ. Chú Sáu, cháu muốn đi theo chú. Thuốc này là mẹ cháu bảo cháu mang đến cho chú. Thế cháu theo chú làm gì? Chú cũng có công việc gì đâu, ngày nào cũng chỉ lêu lổng trong thôn. Chú Sáu, cháu có thừa sức khỏe. Tôi nhìn ra cả rồi. Thuốc lá và rượu của ông Tằng là do anh mua. Tôi biết chú Sáu có bản lĩnh. Cậu ở đây đợi nhé. Mẹ, gia đình Trần Nhị Ngư thế nào à? Nhị Ngư là một người rất thật thà, chất phác. Bố nó trước đây là thợ săn. Mấy năm trước lên núi nên bị què chân rồi. Con mới sinh không lâu. Bố nó có mang cho nhà mình mấy con gà rừng để mẹ tầm bổ. Nếu không thì làm gì có sữa cho con bú. Mẹ, con biết rồi ạ. Sau này cậu đi theo, bớt nhìn bớt nói lại. Hiểu chưa? Vâng, tôi đảm bảo sẽ không nói bất cứ điều gì. Mang súng săn nhà cậu theo đi. Còn cả Quốc nữa. Chúng ta vào núi một chuyến. Hai người đi về phía ngọn núi. Đi bộ mất gần 1 tiếng đồng hồ. Nhị Ngư, lát nữa đào bẫy ở quanh đây. Ít nhất phải 3 đến 4 mét. Xem tối nay có bẫy được lợn rừng không nhé. Chú Sáu, cháu đào ngay đây. Anh, chú Sáu. Lợn rừng, là lợn rừng đến phải không? Nhị Ngư, đừng hoảng, không phải lợn rừng. Là một con gà rừng, cậu cứ làm tiếp đi. 3 giờ sau, Trần Đại Tráng lại săn được 1 con gà rừng và 2 con thỏ rừng. Trần Nhị Ngư cuối cùng cũng đào xong 3 cái hố. Còn Trần Đại Tráng thì dùng cành cây và lá khô bên cạnh bố trí xong tất cả các bẫy. 1 con thỏ rừng, 1 con gà rừng là của cậu. Không được, không được. Chú Sáu, những con này đều là do chú săn được. Mê mơn, mau nhận lấy đi. Không nhận thì ngày mai đừng đến nữa. Cảm ơn chú Sáu. Đối diện với những lời vừa rồi của Trần Đại Tráng, người đàn ông cao 1m8 này hốc mắt đỏ hoe. Chỉ trong một buổi chiều mà anh đã được chia 7 cân thịt. Cái này còn quý hơn nhiều so với bao thuốc đại tiền môn của anh ấy. 1 giờ sau, hai người nhìn thấy ánh lửa lập lè ở đầu làng. Một đám đông người đang đi về phía này. Mau đi gọi người đi. Ái Quốc nghe tôi khuyên một câu. Bị thương nặng quá rồi. Mặt không còn chút huyết sắc nào nữa. Chuẩn bị hậu sự đi. Ông lão lại đến bên cạnh một người bị thương khác. Qua việc ấn nhẹ, phát hiện xương ngực của anh ta có lẽ đã gãy rồi. Mau chóng đưa lên thành phố đi. Kịp thời thì có thể sống. Ông lão chỉ là bác sĩ chân đất thôi. Trường hợp này ông ấy thật sự không thể làm gì được. Anh Kiến Quân, nếu không phải vì tôi muốn sửa mương máng thì đã không xảy ra chuyện như thế này. Các người rốt cuộc đã gặp phải chuyện gì? Chúng tôi gặp phải 2 con gấu đen trên núi. Trung ơi, con trai của tôi ơi.
Bỗng nhiên, giọng của Vương Tú cao vút lên. Lúc này, trái tim nặng trĩu đã ngừng đập. Cơ thể cũng bắt đầu lạnh dần. Bác cả, đưa anh hai về nhà đi. Được, đại tráng, lại đây giúp bác cả. Nghe thấy đại tráng nói hai chữ về nhà, Trần Kiến Quân mới sực tỉnh lại. Hai người một trước một sau, khiêng cơ thể của Trần Trung đi về nhà. Sáng sớm hôm sau, chuyện tối qua khiến Khương Thúy Hoa cả đêm không ngủ được. Sợ rằng người tiếp theo sẽ là Trần Đại Tráng, nhất quyết không cho cậu vào núi nữa. Chú Sáu, chúng ta phải làm sao đây? Đối mặt với câu hỏi, Trần Đại Tráng oai phong lẫm liệt, sở hữu kỹ năng thợ săn đỉnh cao, không thể đào không vào núi được. Mẹ ở đây đợi con. Trần Đại Tráng nhanh chân quay về phòng, mở hộp quà bí ẩn. Hộp quà bí ẩn đã mở. Chúc mừng ký chủ nhận được 10 xô gà rán gia đình. He, cơ hội tới rồi đây mà. Trần Đại Tráng bước ra khỏi phòng, lấy ra đùi gà rán. Trước tiên là đưa cho các chị và em gái sau đó đi đến bên cạnh Khương Thúy Hoa, đưa cả xô gà cho bà ấy. Nhân lúc Khương Thúy Hoa đang ngẩn người, Trần Đại Tráng quay người chạy ra ngoài sân. Đại Tráng, con cứ yên tâm đi. Mẹ, con sẽ trở về an toàn. Mẹ, con đi đây. Chú Sáu, là hươu sao? Con là một con hươu sao đã trưởng thành nữa. Mê mơn, dùng súng bắn chết nó đi. Đạn của khẩu súng này của tôi, chỗ chúng ta không có đâu. Phải dùng tiết kiệm một chút. Chú Sáu, hay là chúng ta mang thứ này về trước đã? Hay là sao đây à? Ít nhất cũng có hàng to trước đã. Để ở đây không an toàn chút nào. Để tôi giấu nó, lát nữa chúng ta hành động nhanh một chút. Nói xong, Trần Đại Tráng kéo con hươu sao đi vào bụi cỏ bên cạnh. Dùng lá cây khô che đậy lại. Cậu nói là giấu, nhưng thực chất là trực tiếp thu vào không gian hệ thống. Hai người đi thẳng về phía trước, phát hiện lớp ngụy trang trên bẫy cũng đã biến mất. Chưa đi đến bên cạnh bẫy, đã nghe thấy động tĩnh bên trong. Chú Sáu, là một con heo rừng lớn và một con nhỏ. Nhị Ngưu nhắm vào con heo rừng, bắn một phát vào điểm ngay phía trên giữa hai mắt. Chỗ đó là điểm yếu của lợn rừng. Chúng ta kéo lợn rừng ra ngoài, dùng cành cây và lá cây lót bên dưới rồi kéo về. Hai người kéo mất gần 1 tiếng đồng hồ, mới kéo được 2 con lợn rừng và một con hươu sao từ trong núi ra. Ồ, lợn rừng to quá. Còn có cả hươu sao nữa. Anh Sáu, đây đều là anh săn được à? Không phải, cái này là đào bẫy bắt được. Mẹ đâu rồi? Anh còn dám nói à? Mẹ vẫn đang hờn dỗi trong phòng đấy. Anh vào dỗ mẹ đi. Mẹ sao thế à? Thằng nhóc thối, còn biết đường về cơ à? Nếu con mà xảy ra chuyện gì trên núi, mẹ cũng không sống nổi nữa. Mẹ, con làm thế này chẳng phải là để cải thiện cuộc sống cho gia đình sao à? Mẹ không cần, mẹ cho dù có phải ăn cháo rau dại, cũng không muốn thấy con vào núi. Mẹ có thể ăn cháo rau dại, nhưng không có nghĩa là con trai mẹ đây có thể đứng mẹ ăn cháo rau dại. Thứ đó vừa không có dinh dưỡng lại chẳng ngon lành gì. Con không đành lòng. Là con trai của mẹ, con càng muốn đưa mẹ sống một cuộc sống tốt hơn. Chú Sáu, mấy thứ này làm sao đây à? Heo rừng con thì giữ lại ăn, heo rừng lớn và hươu sao thì mang lên thành phố bán đi. Vậy tôi đi lấy xe bò đây. Đối với quyết định của Trần Đại Tráng, Trần Nhị Ngưu không có ý kiến, anh vác súng săn đi về phía làng. Đại Tráng, lát nữa con chuẩn bị lên thành phố à? Trên đường đi cẩn thận một chút nhé. Mấy thứ này của con có cần gọi ông nội giúp không? Gọi thêm mấy người đi cùng sao mẹ? Không cần đâu, con và Nhị Ngưu đều mang theo súng cả rồi. Ai mà gan to thế? Tôi sẽ cho hắn ăn một viên kẹo đồng. He, người đàn ông chỉ vì vào thành bán đồ săn được, mà vô tình gặp được đại lão ẩn giật trong truyền thuyết, lại suýt bị quy vào tội đầu cơ trục lợi. Chú Sáu, đồ của chúng ta mang đi đâu bán đây? Tạm thời đừng vội, lát nữa cháu đợi chú ở ngoài thành. Chú đi hỏi một chị gái xem có cần không. Chị ấy không cần thì chúng ta đến chợ đen. 2 tiếng sau, họ đến cổng thành. Cháu đợi chú ở đây. Đánh xe bỏ ra phía sau một chút, cẩn thận đừng để bị người ta để ý. Vâng, chú Sáu, chú cũng cẩn thận nhé. Em trai, là em à? Chị ơi, heo rừng và hươu sao chị có cần không? Vừa mới bắt được từ trên núi xuống. Nếu chị muốn thì em đưa cho chị trước nhé. 2 cái nhung hươu và huyết lộc các thứ vẫn còn chứ? Còn ạ, nhưng mà heo rừng và hươu sao đều chưa xử lý. Ha, không sao. Heo rừng và hươu sao ở đâu? Ở ngoài thành. Em để cháu trai em trông coi. Heo rừng chắc phải hơn 200 cân, hươu sao chắc cũng gần 200 cân đó. Nhiều heo rừng và hươu sao thế này, chị đây đều thu mua hết được. Cho dù không thu mua hết, cũng có thể giúp em bán ra ngoài. Nhà máy quốc doanh, loại hoàn toàn chính quy đấy. Cậu nhóc này cũng to gan thật. 400 cân thịt mà em lại yên tâm để một đứa trẻ trông coi ở ngoài thành. Mau đưa chị đi xem.
Hai người đi ra ngoài thành, nhìn thấy một người cao 1 mét 8. Một người đàn ông vạm vỡ đen sạm đang cầm một khẩu súng săn, thận trọng nhìn xung quanh. Chú Sáu, chú về rồi à? Tôi thế này làm gì phải hơn 200 cân. Con này chắc chắn phải 300 cân đấy chứ. Vậy à, tôi có cân đâu. Vậy thì cứ cho là 300 cân đi. Đi thôi, đến nhà máy dệt trước. Mẹ chồng tôi là trưởng phòng nhân sự ở đó. Nhà máy dệt chắc sẽ cần, nhân tiện nhờ các bác thợ ở đó xử lý giúp mấy thứ này. Không ngờ chị gái này lại là một nhân vật lớn có quan hệ rộng. Với mối quan hệ này là có cơ hội sắp xếp cho các chị gái vào nhà máy dệt làm việc. Khoảng 10 phút sau, Chu Hồng dẫn Trần Đại Tráng và Nhị Ngưu đến cổng nhà máy dệt. Tiểu Hồng, sao con lại đến chỗ mẹ? Mẹ, trước đây con có quen một cậu em. Hôm nay cậu ấy săn được một con heo rừng nặng 300 cân và con hươu sao nặng 100 kg. Chào đồng chí. Tôi là Lý Lệ, chủ nhiệm phòng nhân sự của nhà máy dệt. Chào chủ nhiệm Lý. Tôi tên là Trần Đại Tráng, là người của thôn Trần Gia. Đi theo tôi. Chúng ta đến nhà bếp sau, nếu có thịt mà họ cũng không lấy thì tôi thật sự phải góp ý nghiêm túc trong cuộc họp. Góp ý về bộ phận hậu cần, về tình hình của họ. Chủ nhiệm Lý đừng vội, tôi nghe nói có thịt nên đến ngay đây. Lần này cả nhà máy dệt phải cảm ơn cô nhiều lắm. Hừ, bếp trưởng Vương. Anh nói gì vậy? Nhà bếp sau của các anh vất vả như thế. Nhà máy mới phải cảm ơn các anh mới đúng. Nhưng con heo rừng này không phải do tôi mang đến, là do cháu trai của tôi mang đến. Cậu em trai này, thật không nhìn ra đấy. Cậu em đây còn trẻ nhỉ? Lợi hại. Ấy, chê cười rồi Vương ca, tôi đào mấy cái bẫy thôi. May mắn thôi. Cậu em khiêm tốn quá. Nào, cho lợn rừng và hươu sao lên cân đi. Anh Vương, chỉ có lợn rừng thôi. Con hươu sao là tôi tặng cho dì và chị tôi rồi. Mấy người đầu bếp trong lòng có chút tiếc nuối. Huống hồ Lý Lệ là trưởng phòng nhân sự. Vương đại đầu bếp sững sờ một lúc rồi hoàn hồn, giả vờ như không hiểu gì cả. Được thôi, vậy để tôi giúp trưởng phòng Lý xử lý một chút. Thịt hươu này là thứ tốt đó, anh Vương. Lợn rừng 320 cân, hươu sao 211 cân. Cậu em, thịt lợn rừng này 8 hàng 1 cân. Lần này cậu mang đến đây, anh Vương cũng không để cậu chịu thiệt đâu, cứ tính cho cậu 9 hàng 1 cân. Tổng cộng là 288 đồng. Để tôi viết cho cậu một tờ giấy. Lát nữa cậu có thể đến phòng tài vụ để lĩnh tiền. Được ạ, cảm ơn anh Vương. Dưới sự dẫn dắt của Chu Hồng, ba người đi về một con hẻm không xa trung tâm thành phố. Rất nhanh đã đến nhà Chu Hồng. Em trai, con hươu sao nặng 211 cân. Cứ tính là 1 đồng 1 cân. Còn về huyết nhung và nhung hươu. À chị ơi, huyết nhung và nhung hươu thì thôi đi ạ. Tổng cộng 211 đồng là được rồi. Thế sao được chứ? Huyết nhung và nhung hươu chắc chắn phải tính riêng. Ngày thường còn không mua được những thứ này đâu. Nếu em còn như vậy nữa, chị đây sẽ giận đấy nhé. Hừ. Hay là thế này đi chị. Chị cho em thêm mấy tấm vé nữa được không? Em còn muốn mua một chiếc xe đạp nữa. Vậy cũng được, cậu đợi nhé. Nghe đề nghị của Trần Đại Tráng, Chu Hồng hơi sững người. Thứ này nhà cô cũng không thiếu. Ở nhà có rất nhiều. Vậy thì vé xe đạp, vé đồng hồ, vé máy may, vé radio. Ở đây còn có một ít tem đường, tem lương thực, tem vải. Tất cả đều cho cậu hết đấy. Thế này không hay lắm đâu ạ. Nhiều vé thế này. Không sao đâu, cậu cứ cầm đi. Nhưng tấm vé này ở nhà cũng không mấy khi dùng đến. Bố chồng chị làm ở chính phủ, nên không thiếu những tấm vé này. Mối quan hệ này, không ngờ chị gái này là nhân viên bán hàng. Mẹ chồng lại là trưởng phòng nhân sự của nhà máy dệt. Không biết bố chồng cô ấy làm chức gì nữa. Đi thôi, em còn phải về đi làm nữa. Tiện thể đưa anh đi mua xe đạp luôn. Được, mua xong xe đạp, từ cửa hàng bách hóa đi ra. Trần Đại Tráng không lập tức đạp xe đi, mà lại đặt chiếc xe đạp lên xe bò. Nhị Ngưu, đây là 100 đồng. Của cậu đây, cầm lấy đi. Như vậy sao được? Chú Sáu, số tiền này nhiều quá, cháu không thể nhận. Thôi được rồi, cứ cầm đi. Lát nữa ra hợp tác xã mua chút đồ rồi về. 1 tiếng sau, hai người đã về đến đầu làng. Đối mặt với lời bàn tán của dân làng, Trần Đại Tráng cũng không đến hóng chuyện, dừng ở trước cửa nhà mình rồi xuống xe, dắt xe đạp đi vào sân nhỏ. Tiểu Lục, đây là xe đạp à? Con mua đó, sau này là của nhà mình, mẹ ạ. Lát nữa còn dạy mẹ cách đi. Vậy còn những thứ này, cũng là của nhà mình. 2 chai sữa mạch nha, 1 chai cho ông bà nội, 1 chai của nhà mình. Con còn mua không ít đồ nữa. Tiểu Lục, con ra đây cho mẹ. Tiền của con rốt cuộc là từ đâu ra?